Hôm nay, với chủ đề 5 yếu tố và giải pháp cho suy thoái kinh tế Mỹ, tôi sẽ giải thích chi tiết dựa trên nội dung gốc của từng yếu tố. Xin chào, đây là Chaoro. Xin lưu ý rằng đây không phải là khuyến nghị mua hay bán, vì vậy hãy cẩn trọng khi đầu tư. Yếu tố đầu tiên là việc thanh lý các giao dịch carry trade bằng đồng yên. Ở Nhật, đồng yên đã liên tục yếu trong 15 năm qua. Tuy nhiên, do áp lực lạm phát gần đây tại Nhật, ngân hàng Nhật Bản buộc phải tăng lãi suất. Kết quả là, các nhà đầu tư quen với sự yếu kém của đồng yên và nắm giữ tài sản bằng đô la có thể đột ngột lo ngại về sự đảo chiều sang đồng yên mạnh do việc tăng lãi suất đột ngột. Nói cách khác, có thể xuất hiện hiện tượng mà các nhà đầu tư, để thanh lý vị thế carry trade bằng yên, nhanh chóng bán tài sản đô la và mua đồng yên. Tình hình này có nguy cơ gây ra khủng hoảng thanh khoản trên toàn thị trường và có thể dẫn đến sự sụt giảm đột ngột của giá tài sản. Để giải quyết, các nhà chức trách Nhật Bản đang nỗ lực kiềm chế việc tăng lãi suất dài hạn bằng cách đồng thời tăng lãi suất ngắn hạn và mở rộng việc mua trái phiếu chính phủ 10 năm. Chính sách này nhằm mục đích làm giảm áp lực tăng giá của đồng yên và hạn chế tối thiểu cú sốc thị trường đột ngột do việc thanh lý các giao dịch carry trade bằng yên. Yếu tố thứ hai là mối lo ngại về sự chậm lại của nền kinh tế Hoa Kỳ. Hoa Kỳ đang gặp khó khăn do sự kết hợp của các yếu tố như áp đặt thuế quan, lãi suất cao và đồng đô la mạnh. Việc áp đặt thuế quan không chỉ đơn thuần là vấn đề thương mại mà còn gây ra sự tăng chi phí cho các doanh nghiệp và giá tiêu dùng, dẫn đến sự co lại của tiêu dùng nói chung. Đặc biệt, khi căng thẳng thương mại với các quốc gia khác gia tăng, gánh nặng đối với các doanh nghiệp và người tiêu dùng ở Hoa Kỳ cũng tăng lên, góp phần trực tiếp vào sự chậm lại của nền kinh tế. Chính phủ và Cục Dự trữ Liên bang có thể cân nhắc hạ lãi suất để kích thích kinh tế trong tình huống như vậy, nhưng do cần cân bằng áp lực lạm phát, đây không phải là lựa chọn dễ dàng. Ngoài ra, cần nhấn mạnh sự cần thiết của các chính sách thuế quan linh hoạt và đàm phán thương mại nhằm giảm bớt gánh nặng do các vấn đề về thuế quan gây ra. Yếu tố thứ ba là vấn đề nợ quốc gia và giới hạn nợ của Hoa Kỳ. Mỹ đang phải đối mặt với sự gia tăng nhanh chóng của nợ cùng với thâm hụt ngân sách liên tục. Theo nội dung gốc, có nguy cơ cao đạt tới giới hạn nợ trong khoảng từ tháng 7 đến tháng 10 năm nay, và nếu vượt qua giới hạn đó, Hoa Kỳ có nguy cơ vỡ nợ, tức không thể thực hiện nghĩa vụ nợ. Tình hình này không chỉ có thể gây ra cú sốc nghiêm trọng cho thị trường tài chính toàn cầu mà còn dẫn đến những tác động tiêu cực như giảm xếp hạng tín dụng của Mỹ và tăng lợi suất trái phiếu chính phủ. Giải pháp được xem xét là tăng giới hạn nợ và mở rộng việc phát hành trái phiếu chính phủ, tuy nhiên, điều này có thể dẫn đến bùng nổ trong cung trái phiếu và tăng gánh nặng lãi suất, do đó cần quản lý cẩn thận. Yếu tố thứ tư là vấn đề thuế quan đối ứng. Mỹ đang tích cực áp dụng thuế quan chung và thuế quan theo ngành. Điều này làm tăng khả năng các quốc gia khác áp dụng thuế quan đối ứng như biện pháp trả đũa, điều này có thể gây nguy cơ gây rối loạn trật tự thương mại quốc tế. Ví dụ, các biện pháp điều chỉnh thuế quan nhằm tăng cường năng lực cạnh tranh xuất khẩu thông qua thao túng tỷ giá hoặc làm yếu đồng nội tệ có thể được thực hiện một cách quyết liệt đối với các quốc gia thương mại chủ chốt như DT15. Giải pháp là chính phủ cần áp dụng một chính sách thuế quan linh hoạt, tạo điều kiện cho sự nhượng bộ và nỗ lực giảm bớt xung đột thuế quan đối ứng thông qua các cuộc đàm phán chiến lược. Cách tiếp cận này không chỉ dừng lại ở việc điều chỉnh thuế suất, mà còn nhằm mục tiêu khôi phục niềm tin và tăng cường hợp tác trên toàn bộ mối quan hệ thương mại. Yếu tố thứ năm là sự bất ổn của các nước mới nổi. Môi trường lãi suất cao và đồng đô la Mỹ mạnh mẽ đang tạo áp lực nghiêm trọng về dòng vốn chảy ra khỏi các nước mới nổi. Các quốc gia mới nổi, do quy mô kinh tế nhỏ và cấu trúc thị trường tài chính yếu kém, buộc phải phản ứng nhạy cảm với những thay đổi chính sách của Mỹ. Kết quả là, có nguy cơ giá trị tiền tệ của các quốc gia mới nổi giảm sút và sự bất ổn của thị trường tài chính gia tăng, có thể dẫn đến khủng hoảng kinh tế trong trường hợp xấu nhất. Là giải pháp, cần nhấn mạnh rằng các quốc gia mới nổi phải cải thiện cấu trúc thị trường tài chính của riêng mình, tăng cường dự trữ ngoại hối và chuẩn bị đối phó với các cú sốc bên ngoài thông qua hợp tác quốc tế. Ngoài ra, việc giảm bớt sự bất ổn ở các quốc gia mới nổi thông qua sự phối hợp chặt chẽ giữa các cơ quan chính sách toàn cầu cũng được đề xuất như một giải pháp quan trọng. Bây giờ, tôi sẽ giải thích các tín hiệu phản ứng chính sách tương ứng với từng yếu tố. Trong tình trạng khủng hoảng, chính phủ và ngân hàng trung ương đang gửi các tín hiệu như Trump Push, Ueda Push và Powell Push. Esto termino muteranque, en tiempo de crisis, el gobierno y la Reserva Federal están dispuestos a suministrar liquidez al mercado financiero mediante la reducción de los rendimientos de los bonos del tesoro, el alivio del inducente quantita y la ampliación de las compras de bonos del tesoro. Esta suerte política brindan un alivio a corto plazo a los inversores e inducen un rápido cambio hacia la compra durante las cadenas del mercado.
Sin embargo, es importante tener en cuenta que una excesiva dependencia de la intervención gubernamental podría conducir a problemas económicos a largo plazo. Para explicar mejor el sentimiento de los inversionistas, esto suele ver una caída de mercado de aproximadamente el 5% como una oportunidad para el botón bien. Si bien esta mentalidad, combina con la expectativa de una intervención artificial del gobierno, conduce a rápida compra de activos a corto plazo, existe el riesgo de que, en ausencia de un apoyo, se produzca un cambio brusco hacia la venta. Do đó, các nhà đầu tư nên luôn nhớ không chỉ tâm lý ngắn hạn mà còn quan tâm đến tầm quan trọng của quản lý rủi ro dài hạn và đa dạng hóa đầu tư. Tầm quan trọng của hợp tác quốc tế và sự phối hợp chính sách cũng không thể bỏ qua. Các quốc gia chủ chốt như Mỹ và Nhật Bản đang điều chỉnh chính sách lãi suất và tiền tệ theo tình hình kinh tế của mình. Ví dụ, Nhật Bản đang nỗ lực hạn chế việc tăng lãi suất dài hạn cũng như sự tăng giá đột biến của đồng yên bằng cách cùng lúc tăng lãi suất ngắn hạn và mở rộng việc mua trái phiếu kho bạc 10 năm. Tương tự, Mỹ cũng đang cố gắng quản lý vấn đề nợ và áp lực tăng lãi suất thông qua các biện pháp như điều chỉnh cung trái phiếu kho bạc và nới lỏng chính sách thắt chặt định lượng. Sự phối hợp chính sách quốc tế như vậy đóng vai trò quan trọng trong việc ổn định thị trường tài chính toàn cầu và xây dựng nền tảng cho tăng trưởng dài hạn. Tuy nhiên, mặc dù các giải pháp này có thể giúp giảm bớt khủng hoảng ngắn hạn, nhưng cũng cần cân nhắc rằng chúng vốn có những vấn đề dài hạn như mở rộng phát hành nợ và phụ thuộc vào sự can thiệp của chính phủ. Cuối cùng, 5 yếu tố chính của suy thoái kinh tế Mỹ và các giải pháp tương ứng của chúng tương tác một cách phức tạp, và việc phân tích kỹ lưỡng những tương tác này mang lại những ý nghĩa quan trọng cho các quyết định chính sách trong tương lai và việc xây dựng chiến lược đầu tư.